Use the forces in extreme high angle cases, because many of the in those cases there is an extreme tendency of lower incisor proclination to be there. So try to it's more of a contraindication in those cases. Và thường là tôi tránh dùng forceps ở những cái bệnh nhân mà có cái dạng mặt dài, tức là cái phát triển của góc hàm ở theo cái hướng mở, là bởi vì trên những bệnh nhân này thường răng cửa dưới nó đã nghiêng chìa ra ngoài rất là nhiều rồi, cho nên là tôi tránh sử dụng forceps, hoặc thậm chí có thể tránh chỉ định sử dụng. After using the forces, if at all there is a need for closing a posterior open bite by way of premolar extrusion, I do it only on lighter wires. I step down to a steel wire, O16 or an O18, and then do the lower settling. Và nếu mà sau khi chúng ta đã đưa cái hình dưới ra trước mà nó có cái cánh hở đằng sau á, thì chúng ta có thể làm trồi cái vùng răng khối nhỏ, nhưng mà ở trên những cái dây nhỏ hơn, ví dụ như là SS 016 hoặc 018 thôi. As I mentioned earlier, in extraction cases, these spaces need not completely be closed before initiating the forces. Và như là tôi đã nói lúc nãy, là trong những cái trường hợp có nhổ răng thì cái khoảng trống nhổ răng nó có thể là không cần phải đóng lại hoàn toàn trước khi sử dụng forceps. Sometimes in the upper arch, though the upper incisors are proclined, as you use the forces, there tends to be a retroclination tendency of the upper incisors. And to overcome this problem, what is indicated is that you can add a little bit of lingual rotor in the upper anterior segment. Như tôi có nói lúc nãy là khi chúng ta dùng forceps nó sẽ làm cực các cái răng cửa hàm trên mà lúc đầu đúng ra là nó rất là chìa. Thì nếu mà chúng ta muốn chống lại cái việc này thì chúng ta có thể tăng cái tọt chân răng về phía khẩu cái đối với các răng cửa hàm trên. As I mentioned earlier, obviously use labial root in the lower incisors wherever necessary. Và cũng đã nhắc lại, tức là lúc nãy tôi có nói là cần phải tăng cái tọt chân răng của răng cửa hàm dưới ra phía ngoài. Let me show you a slightly severe case now, because through the day, initially I have shown you some simple cases. I'm going to show you two difficult cases which could be treated with forces in quite a good way. This is a boy who presented with a lot of incisor show, gumminess on smile, and a deficient chin. Chúng ta đã xem những cái trường hợp đơn giản, thì sau đây là sẽ có hai cái trường hợp phức tạp. Như là bé trai này, chúng ta thấy là cái răng cửa nó nghiêng chìa rất là nhiều, và bệnh nhân không có khép môi lại được, cái nụ cười thì lú và cái gầm nó thì lùi. If you look at the intraoral, the overjet is quite large. You can't actually see the lower incisors, which means that the overbite is very extreme, and the lower incisors also, that there is some amount of crowding. Chúng ta thấy ở trên cái hình này là chúng ta thậm chí là không có thấy được cái răng cửa hàm dưới, nghĩa là cái mà độ cắn sâu nó cũng rất là nhiều, phối hợp với cái độ cắn chìa rất là nhiều. Because the patient didn't have a large increase in the lower anterior face side, we could try and intruding the upper incisors while doing the treatment itself, rather than going for a clear kind of appliance. Chúng ta thấy là do cái kích thước tầng mặt dưới của bệnh nhân ở vùng răng trước này rất là nhỏ, cho nên là chúng ta sẽ tiến hành cái điều trị mà đồng thời với cái chuyện mà lún răng cửa. We went ahead with premolar extractions. Và sau đó là chúng ta đã nhổ răng khối nhỏ của bệnh nhân. This is just to show that there was crowding in the lower anterior segment also. Ở hàm dưới là ở vùng răng trước cũng có chen chúc. This was at the time of completion of the initial leveling aligning, but the second premolars had just erupted, and therefore we had to include them. Ở đây là cái hình mà sau khi chúng tôi đã làm đều cái hàm trên, và ở đây là cái răng số 5 nó không có mắc cài, là bởi vì nó mới mọc lên thành sách. The patient used to stay in a residential school, so you can see the kind of hygiene maintenance protocol that he followed. He used to come only once in 2 or 2.5 months, not good at hygiene maintenance. Bệnh nhân này là bệnh nhân ở nội trú, cho nên cái vấn đề vệ sinh của bệnh nhân nó không được tốt. We went ahead with the forces and kept it in place for about 7 months of the forces treatment alone. What you can see is that the extraction spaces are being closed by active tiebacks, whereas in the lower arch, most of the space is closed and the forces is in place. Chúng ta thấy ở đây đó là khi mà đặt forceps vào á, thì cái khoảng nhổ răng nó là vẫn còn. Ở hàm trên là chúng tôi đang đóng cái khoảng nhổ răng bằng cách tức là dùng cái hai bách mà chủ động. Còn ở hàm dưới á, thì là cái khoảng nhổ răng hầu như là đã được đóng. This is midway into treatment wherein we activated the appliance. Đây là khi mà chúng tôi đã tăng lực của cái forceps.
Subsequently, we managed to get him into a little bit of anterior crossbite, though this is not indicated in many situations. I usually end up at edge to edge and then start deactivating the appliance, but since he used to come only in 2.5 months, it was difficult for me to make sure that we stopped at edge to edge. Ở đây là một cái bệnh nhân rất là đặc biệt, bởi vì là giữa hai lần hẹn là tới 2 tháng rưỡi lận, cho nên đó là tôi đã đặc biệt là cho bệnh nhân này là có cái cắn ngược ở vùng răng trước, chứ còn bình thường đó là chỉ tối đa là cái cắn đối đầu mà thôi. You can also appreciate that there is some amount of torque loss in the upper incisor segment, which is bound to be there because of the distal force of the forces onto the upper molar, and if the arch is consolidated, then even the upper incisors tend to retrocline just to the force. Chúng ta thấy là rõ ràng đó là cái răng hàm trên nó đã bị cụp vô rất là nhiều, thì mặc dù là chúng ta đã dùng dây lớn và chúng ta liên kết toàn bộ cái cùng răng trên, nhưng mà vì là cái process nó có một cái tác dụng là đẩy nghiêng ra phía sau của các cái răng khối lớn hàm trên, cho nên nó sẽ bị mất tọt ở cái vùng răng trước. We add extra bit of clipper root torque in the upper incisors. Cho nên là chúng tôi đã tăng cái tọt chân răng vào phía cổ cái của cái răng hàm trên. This is during the time of after removal of the forces, and the lower second molars are being included for the final settling. Chúng ta thấy là sau khi đã tháo process và gắn mắc cài ở răng số 7. As you can see, we have stepped down. We are already on a round steel wire of 0.18 in the upper and 0.16 in the lower. Chúng ta thấy ở đây là chúng ta đã giảm nhỏ kích thước của dây là SS018 hàm trên và SS016 hàm dưới. And then we ended up treatment. This is obviously towards the mid, but this is how we could manage to finish him. Và đây là kết quả điều trị. Extraordinary. Hình ngoài mặt. And intraoral. Đây là hình trong miệng. Before treatment. Đây là hình trước điều trị. After treatment. Sau điều trị. I'm awaiting to get him back into the retention, into the recall phase, because we finished treatment only about 3 months ago, and hopefully I'll keep a long-term follow-up for him just to see, because he was quite severe in terms of the initial overcheck and also the final result that we were able to achieve. Still a bit of settling, which would be much better, but since he was finding it difficult, he's moved into college now, so it was difficult for me to continue for too long. Bệnh nhân này là mới kết thúc điều trị cách đây 3 tháng thôi, và tôi đang trông chờ để tiếp tục theo dõi bệnh nhân, bởi vì đây là một cái ca nặng. Khi đầu bệnh nhân tới là trường hợp là cắn chìa rất là nhiều, và cái khớp cắn ở đây thì cũng tốt, nhưng mà chưa có như là tôi mong muốn, tại vì tôi không có thể kéo dài cái thời gian điều trị. Bệnh nhân đã bắt đầu là đi học đại học rồi, cho nên bệnh nhân không có muốn làm lâu hơn nữa, nên chúng ta cần phải theo dõi thêm cho sao. Again, a comparison before treatment Trước điều trị and after treatment. là sau khi điều trị. This is perfectly possible. Extractions, fixed appliances, fixed functional appliances. It is how you manage your biomechanics, how you manage your appliance, you can get good results. Chúng ta thấy là một lần nữa là chúng ta đã phối hợp cái mắc cài cộng với cái khí cụ chức năng mà cho cái kết quả rất là tốt. Chúng ta cần phải lưu ý đến vấn đề sinh cơ học để đạt được kết quả này. In this patient, the total treatment time was exactly 24 months, 2 years. Bệnh nhân này đã được điều trị trong vòng là đúng 24 tháng. Okay, what about mixed dentition cases? Can you use forces in mixed dentition? Nếu mà bệnh nhân đang ở cái giai đoạn bộ răng hỗn hợp thì sao có thể dùng forceps được không? This is a modification that I showed from a friend, Dr. Lisa Alvetro of Ohio, USA, and she has developed this kind of a setup for using the forces on the lower arch. Đây là một cái hình của bác sĩ Lisa Alvetro ở Ohio, thì cô này đang thiết kế một cái khí cụ ở cái hàm dưới để sử dụng forceps. What is done essentially is that you have bands on either the eaves or the first permanent molars, the most distal tooth, preferably the first permanent molars. You have a soldered labial as well as a lingual component with extensions on the occlusal surfaces of the teeth of the lower deciduous first molar. Chúng ta thấy ở đây là cái khí cụ này nó có khâu, hai cái khâu hai bên thì có thể là trên răng ơ hoặc là răng số 6,
tức là răng sữa hoặc là răng số 6 thì tốt nhất là ở trên răng số 6. Và có hai cái cung đôi đã được hàn ở mặt ngoài và mặt trong, nó liên kết hai cái khâu này, và đồng thời có một cái phần nối ở cái phần nối dài của cái mặt nhai mà ở trên răng đê. The labial and the lingual component is made of a laboratory 0.9 mm steel wire, and the U-loops that are shown are very identical to the ones that are shown in the fixed appliance setup earlier. Và chúng ta thấy ở đây là sử dụng những cái dây rất là lớn là 0.39. This is how it would look on the model. Và đây là hình khí cụ ở trên mẫu hàm. You can see that you have the occlusal extensions on the lower deciduous first molar, bands on the lower first permanent molar, and the labial and the lingual extensions, so that the entire lower arch is gripped as one unit while you use the forces. Chúng ta thấy là khi này với hai cái khâu ở răng 6 cộng với lại hai cái cung ở mặt ngoài và mặt trong như vậy, với lại cái phần tay nối ở cái phần răng cối nhỏ thứ nhất đó, thì nó đã làm thành một cái đơn vị vững chắc ở cái hàm dưới và cố định toàn bộ các răng với nhau. And when you place it in the patient's mouth, you could have a 2x4 fixed appliance in the upper, but the lower would have something like this. Và như vậy ở hàm trên thì chúng ta đã gắn khâu ở răng, hai khâu ở răng 6 và có gắn 4 nút cài răng trước hay còn gọi là khí cụ 42. Còn ở hàm dưới là chúng ta gắn cái khí cụ như nãy mới chính. The U-loop again here would help you to get a better force function. Và chúng ta có một cái loop giống như tôi đã mô tả để có cái vector lực tốt hơn. Okay. Everybody asks or talks about the good things. It's very important for me to also share the problems that we can encounter with forces, and this is what I'm going to show you, a couple of slides of the problems that we have encountered so far. Ai cũng nói đến những cái ưu điểm của cái khí cụ hết, nhưng mà tôi thì tôi sẽ nói cho các anh chị thêm là những cái vấn đề mà chúng tôi đã gặp thực tế. Breakage of the spring as such is very minimal. In the sense the entire spring doesn't fracture into two. I have not experienced that in over 120 or 130 cases of forces that we've used so far. Cái vấn đề mà gãy lò xo thì gần như là rất là ít, thì chúng tôi đã làm trên 100 trường hợp rồi nhưng mà chưa có thấy trường hợp nào nó gãy đôi cái lò xo. So what we have seen is sometimes that the forces spring, the spring components tends to unwind as is seen in the first two pictures here. Nhưng mà chúng tôi có thấy cái việc bung lò xo giống như là trên hình. Or at times in a patient who had a very strong chewing force, you can see that in between the two parts of the spring there is a sort of gap, because this is where the premolars hit on the cusp tips of the premolars, and that is what had caused this type of a problem. Chúng ta thấy ở cái lò xo cuối cùng đó là ở ngay khoảng giữa của cái lò xo nó bị giãn ra, là tại vì là cái chỗ này là cái chỗ mà cái đỉnh múi của cái răng cối nhỏ hàm trên của bệnh nhân nó đặt vào, cho bệnh nhân này là có lực gai rất là mạnh, cho nên nó đã làm giãn cái lò xo. The other kind of problem that I've experienced is in only two patients who had large mouth openings, something above 50 millimeters. So when they used to yawn, as some of you are right now, the springs used to just slip out. Và với những cái bệnh nhân mà có cái độ há miệng rất là rộng đó, hoặc là bệnh nhân nháp á, thì có thể là cái lò xo nó sẽ bị xúc ra, mà chỉ có gặp trên 2 trường hợp thôi cho tới hiện nay. Other than that, one has to be careful about preventing injuries in both the buccal mucosa as well as the lower vestibule. Ngoài ra chúng ta cần phải lưu ý là để cho bệnh nhân không có bị trầy xước ở cái vùng hành lang, ở cái răng ở hàm trên hoặc là hàm dưới. So the most common area where we used to find the problems, tissue problems, was in the lower vestibule. If you don't have those elastomeric rings, you can see that there is an ulcer, a deep ulcer here in the lower mucosa. Như cái hình này chúng ta thấy là cái hành lang hàm dưới của bệnh nhân đó là bị loét, là do chúng ta không có đặt những cái vòng bảo vệ cho bệnh nhân. Or the other area where the problem would occur, if the band is loose, upper first molar band, and the forces is continued, the band slips in more gingivally, and you can see that there is a lacerated area on the gingival margin. Ở đây là chúng ta thấy là hình ảnh là bệnh nhân đã bị cái khâu của cái răng 6 hàm trên nó bị lỏng ra, nó lông lay, và với cái forceps thì nó đẩy cái khâu đúng vô cái về phía núm của bệnh nhân, làm cho bệnh nhân bị thương. So what we normally do is about 2 months before placing the forces, we re-cement any loose bands
and therefore we are able to make sure that for the next 6 to 7 months there won't be any of such problems. Cho nên là chúng tôi thường là rất cẩn thận 2 tháng trước khi mà chúng tôi đặt process thì chúng tôi thường là tháo khâu và gắn lại toàn bộ để đảm bảo là trong vòng 6-7 tháng sắp tới mà đặt process thì sẽ không có vấn đề mà bị lỏng khâu giống như trường hợp này. So what might happen in future is you might see some modifications in the design and also a more detailed investigation into the alveolar bending phenomenon. Trong tương lai thì chúng ta có thể thấy những cái biến thể khác của cái khí cụ và có những cái hiện tượng mà thay đổi ở xương ổ răng. We can skip this because let's go ahead now to the other interesting area which I have been working on, which is usage of fixed functional appliances after the pubertal growth spurt. After the growth spurt or adolescent growth spurt. Tức là chúng ta sẽ qua một cái giai đoạn, một cái phần khác rất là hấp dẫn, đó là chúng ta có thể sử dụng những khí cụ chức năng mà sau khi bệnh nhân đã qua đỉnh tăng trưởng hay không. I'm going to show you some cases in which patients have been treated in their 18, 19 to up to 23 years of age with a different type of mechanism. Sắp tới là tôi sẽ cho các anh chị xem một số trường hợp mà tôi đã điều trị bệnh nhân 18, 19 và thậm chí là đến tới 23 tuổi. We were particularly interested because since the 2000s, Panchers and this group have been showing a lot of fixed functional appliances used in young adults. In fact, there is a very interesting issue, the May 2000 American Journal of Orthodontics, in which Panchers has challenged the conventional view that the fixed functional appliances can be used only in the growing age. Ở đây đó là năm 2000, đó là tác giả Chetan Jayade đó là đã thách thức với những cái trường phái kinh điển, là ông này cũng đã nói đó là có những cái kết quả rất là ngoạn mục ở trên cái đối tượng là người trưởng thành mà trẻ đối với lại cái khí cụ chức năng. So he has shown a different type of the graph in which you can think of using the fixed functionals even in later age for better camouflage rather for as a substitute to surgery. We actually use these fixed functional appliances for a better camouflage. Và đầu tiên đó là những cái trường hợp mà chúng ta để lựa chọn cho bệnh nhân, đó là chúng ta chọn cái khí cụ chức năng để mà điều trị mà che lấp cho những cái trường hợp mà bệnh nhân không có giấy phẫu thuật. So according to me, those cases in which you mainly require dental camouflage in the lower arch or borderline surgical cases in whom the patients are not worried about their chin appearance is the ideal case in which you could use forces even after growth. Thế là chúng ta có thể là điều trị che đậy cho những cái trường hợp mà chỉ có ở hàm dưới cần thiết là điều trị nhiều hơn, hoặc là những cái trường hợp mà nó giữa lơ lửng giữa phẫu thuật và không phẫu thuật, mà nếu mà bệnh nhân không có quan tâm đến cái phần mà cầm lùi của mình đó, tức là bệnh nhân không có quan tâm đến chuyện đó, thì chúng ta có thể sử dụng là cái cụ chức năng. Again, you should remember that aesthetics is very important. So the general way of camouflage would have been earlier for patients with large lower jaw, extract only the upper first premolars, retract it, but the aesthetics would get damaged. So in those cases, again, it is good to use the forces even after growth. Và chúng ta sử dụng cái process này trong những cái trường hợp đó, mà nếu mà chúng ta chỉ nhổ răng ở hàm trên thôi để là che lấp cái khuyết điểm của bệnh nhân đó là không được, thì chúng ta cần phải nghĩ tới cái cụ chức năng. Finally, you can use it mainly for dental corrections, such as in a class 2 subdivision where you want a lower midline correction, or you want to bring about only lower molar protraction and even finishing. Hoặc là chúng ta muốn là sử dụng cái này trong những cái trường hợp mà nó chỉ có ít cái vấn đề về răng thôi, ví dụ như là có lệch cái đường giữa cần phải điều trị, tức là đường giữa hàm dưới, hoặc là chúng ta muốn là đem cái hàm dưới nó ra phía trước một chút, hoặc là chúng ta chỉ muốn chỉnh sửa chút xíu cái phần mà hoàn tất. So I'm going to show you 4 to 5 cases now in which forces was used even after the growth spurt. But before that, let's see the modified paradigm that Panchers has presented. Chúng ta sẽ xem 5 cái trường hợp mà chúng tôi đã sử dụng process sau cái đỉnh tăng trưởng. Mà đầu tiên hãy xem lại cái sơ đồ của Panchers. If you look at the graph and plot the mild class 2 to the severe class 2, the earlier concept of class 2 correction was obviously that you use functional in mild class 2s, and in slightly severe class 2s, you start thinking of only the surgical option. Chúng ta thấy là theo cái quan niệm cũ là khi chúng ta có một cái sai hình hạng 2 mà nhẹ thì chúng ta mới nghĩ tới cái cụ chức năng.
Còn nếu mà sai hình hạng 2 là nặng đó thì chúng ta phải nghĩ đến cái phẫu thuật. And intermediate camouflage was only by way of extraction. Và cái phần khúc giữa đó là điều trị mà che đậy, tức là điều trị mà có nhổ răng. And now the current view that Panchos has proposed is đây là cái sơ đồ mới do Panchos vừa đề nghị. so he says that even in the mild class 2s and as you go to the adult patients, what you can do is you could use the appliances such as the curves, even if the case is a moderate class 2 or even as the individual enters adulthood. Như vậy chúng ta thấy là chúng ta có thể sử dụng cái khí cụ chức năng đó là trong những cái trường hợp mà hạng 2 nhẹ, và từ cái lúc mà bệnh nhân còn nhỏ cho đến khi gần đến cái lúc mà bệnh nhân đã trưởng thành, hoặc là ở ngay cả gần cái trường hợp mà hạng 2 nặng. Surgery is kept as the last option for only severe class 2. Và chỉ có những cái trường hợp hạng 2 rất là nặng thì chúng ta mới nghĩ đến phẫu thuật. So what we are talking of is essentially in the CVM stage 4 and beyond, usually the CVM 5, in which the maturation has already occurred, and in these cases now we are looking at how to use fixed functional appliances. Như vậy là chúng ta sẽ xem qua những cái trường hợp mà có cái giai đoạn đốt sống cổ là 4 hoặc 5 đó, thì chúng ta sẽ sử dụng cái khí cụ chức năng như thế nào. Let me show you one case as an introduction, in whom we have 4-year follow-up. A boy who was 16 years old, after his pubertal growth spurt, in whom surgery was one of the options that we thought of. Và đây là một cái bệnh nhân gần 16 tuổi rồi và đã qua cái đỉnh tăng trưởng, thì chúng tôi cũng có cái phẫu thuật cũng là một trong những cái đề nghị trước đây. If you look at him from the frontal, his chin is not very deficient. The patient is not very concerned about the chin position. So he said, is there an option? Even the patient's parent asked, is there an option non-surgical? Chúng ta thấy ở đây đó là cái cằm của bệnh nhân thì không có quá lùi và bệnh nhân cũng không quan tâm đến cái cằm của mình mấy, cho nên là chúng ta có thể đặt ra câu hỏi là điều đây có phải là một cái trường hợp mình cần phải phẫu thuật hay không? The cephalometric evaluation showed that he was a moderate skeletal class 2, width of 5, ANB of 7, and fortunately for us, the upper incisors were proclined. So we thought, let us try, expand the upper arch and try non-extraction with a forceps. Chúng ta thấy là ở đây là ASB là 7 độ, tức là cái khai hình xương hạng 2 mức độ trung bình width là 5 mm, và cái răng cửa nằm trên và nằm dưới thì rất là chìa nhiều, cho nên là chúng tôi đã cố gắng là nâng cái cung răng ra và điều trị bệnh nhân không có nhổ răng. In these cases again, in adult class 2s, I would leave the fixed functional on for a sufficiently longer period of time, especially when I want some amount of skeletal change. Và đặc biệt ở những bệnh nhân này mà nếu mà sử dụng khí cụ chức năng thì chúng ta cần lưu ý là phải để cái khí cụ trong miệng đủ lâu để nó có những cái thay đổi về xương. This is at the point when the forceps was deactivated. Đây là forceps mà đã được là giảm lực. We needed to add a bit of lingual root torque into the upper incisors because there was some amount of torque loss. Và ở đây là chúng ta thấy là răng cửa bên trên nó bị cụp quá nên chúng ta phải tăng cái tọt chân răng bên trên vào cái cổ cắn. This is during the finishing stage. Đây là trong cái giai đoạn kết thúc. This is how we could finish. Đây là trường hợp đã được hoàn tất. After 15 months of treatment. Đây là 15 tháng điều trị. This was the initial occlusion at which we finished. Đây là cái hình khớp cắn ngay sau khi hoàn tất điều trị. The 1 year follow. Đây là 1 năm sau khi hoàn tất điều trị. I've not been able to grow his chin to a large extent, but do you find any problem when you look at him in this perspective? Thật ra là tôi không có thay đổi nhiều cái vùng cằm của bệnh nhân được, nhưng mà nếu mà nhìn trên cái hình này thì là các anh chị thấy có điểm gì cần phải chia sẻ không? And then these are the recent pictures taken 4 years later. Đây là hình ảnh của bệnh nhân 4 năm sau khi hoàn tất điều trị. You can see that the occlusion has stayed well. In fact, the interdigitation has improved. The jet and the bite have stayed where they were. Và chúng ta thấy là cái khớp cắn này rất là ổn định, khớp cắn độ lòng múi rất là tốt và cái độ cắn phụ cắn chìa cũng tốt. And this is him 4 years after, a bright and a smile, nice smile. Và chúng ta thấy là 4 năm sau khi hoàn tất điều trị là bệnh nhân cười rất là tươi tắn. He's happy, and the parent actually came and complimented me, saying that we had visited another orthodontist who had suggested a surgery. You
You also initially suggested surgery, but this was a wise decision that we took. Probably a risk in some ways, but definitely helped this boy. Thật ra là bệnh nhân đã quay trở lại để mà gọi là cảm ơn tôi, rồi nói là trước đây là đã gặp một cái bác sĩ khác và đã được đề nghị là phẫu thuật mà cũng mấy xíu nữa là chấp nhận luôn rồi, nhưng mà bây giờ là đã là điều trị không phẫu. What is very important, be it the mixed dentition or the adult patients, you have to give a lot of importance to the transverse dimension of the maxilla. And as you know, based on McNamara's work, 1 out of every 4 class 2 patients also has a transverse constriction. Và cho dù đó là bệnh nhân đang ở trong cái hệ răng hỗn hợp hay là bệnh nhân người trưởng thành, chúng ta cần phải lưu ý rất là nhiều đến là cái kích thước ngang của cái cung răng. Tại vì theo như nghiên cứu của McNamara đó là 1 trên 4 bệnh nhân có vấn đề sai hình xương hạng 2 là sẽ có vấn đề theo chiều ngang, tức là cái hàm trên nó hơi bị hẹp. In adult patients also, what we do is tend to give a good amount of expansion in the upper arch wherever needed. Ở trên cái bệnh nhân người trưởng thành này thì chúng ta thấy là ở hàm trên chúng ta nên nâng cái cung răng ra. And as you can notice, this patient who had a class 2 on one side and an endon on the other side. Và chúng ta thấy bệnh nhân có hạng 2 một bên và bên kia là hạng 1. What we did was made a modification of what is called as the Zachrison TPA. Zachrison TPA. Ở đây là chúng ta thấy là chúng tôi đã sử dụng cái phương pháp Zachrison. Zachrison TPA is nothing but the regular palatal arch, but which has a more triangular design and a small U loop in between the 2 premolars. What we also do is keep an extension forward from the palatal sheath here. So what happens is when the patient's TPA is activated, it helps to bring about molar derotation as well as expand the upper arch, as is shown in these 2 pictures. Chúng ta thấy đây là một cái TPA, tức là cái cung khẩu cái mà dạng của Zachrison. Thì ở đây là nó sẽ có một cái cung ngang khẩu cái mà có cái phần chữ U, nhiều cái lớp chữ U và cái phần tam giác để tăng cái độ mềm dẻo, và đồng thời đó là nó có 2 cái cánh tay nối để nới rộng một cái vùng răng cối nhỏ. Tức là cái cụ mà cung khẩu cái này nó đã không những nó là làm xoay được cái răng cối lớn thứ nhất hàm trên, mà đồng thời nó đã còn nới rộng được cái cung răng ở vùng răng cối nhỏ theo chiều ngang. That itself helps to correct part of the class 2. As you remember, this case which was class 2 to begin with is already endon here, endon becoming a little bit of class 1. So the amount of change that you require in the courses would become a little more easy to achieve. Chúng ta thấy là sau khi chúng ta sử dụng cái cung khẩu cái này thì là chúng ta cũng có thể đã chỉnh sửa một phần của cái khớp cắn hạng 2 ở răng cối lớn, mà chúng ta nhớ lại là lúc nãy là chúng ta có một bên hạng 2, bên hạng 1. Thì hiện giờ trên cái hình này là có một bên hạng 1 và một bên gần hạng 1. Some additional points that people have mentioned: use these fixed functional appliances in class 2 type of cases because they would respond the best. And this is based on the data of Sabine Group et al. Published in the European Journal of Orthodontics. Và theo kết quả nghiên cứu của Prof và cộng sự vào năm 2008 được công bố trên cái tạp chí Chỉnh nha của châu Âu thì là những cái trường hợp mà hạng 2 và T2 là đáp ứng rất là tốt với lại cái cơ chế mà điều trị hạng 2. Cases with good nose prominence and the nasolabial angle, as is shown in the next picture, as you would see. Và trong những cái trường hợp mà nó có kết quả tốt là những cái trường hợp mà là có mũi cao và cái góc mũi môi phù hợp. What is very important to remember is in borderline surgical cases, there is a 50% chance that the patient might need to undergo surgery if the fixed functional doesn't work. So I take an informed consent from all the adult patients saying that there is a 50% chance or a risk that we are taking, it will succeed, but 50% if it doesn't work, you might still end up needing a surgery. Và ở những cái trường hợp bệnh nhân mà mình lưỡng lự giữa cái chuyện có phẫu thuật hay là không có phẫu thuật chỉnh hàm thì mình cần phải nói trước với bệnh nhân để được sự đồng thuận của bệnh nhân là bây giờ tôi sẽ sử dụng cái cụ chức năng, nhưng mà nếu mà không xong thì có thể vẫn phải tiếp tục phẫu thuật. These are some of the patients in whom